Mình nói nè, mỗi khi muốn ăn thịt giòn, thật sự không cần phải ra ngoài ăn nữa, tự làm ở nhà rất đơn giản. Ngoài giòn trong mềm, làm thịt giòn nên chọn loại thịt này. Vừa nạc vừa mỡ, ăn ngon hơn. Hạt tiêu muối, một muỗng bột ớt hoa, rượu khử mùi, đừng bao giờ cho hạt nêm nhé, nguyên vị mới là thơm nhất. Chuẩn bị thêm ít hành lá, dùng nước sôi làm nóng, sau đó cắt thành hành lá vụn, cho vào thịt, trộn đều để sử dụng sau. Đánh 2 lòng đỏ trứng vào bát, 1 muỗng tinh bột, 2 muỗng bột mì, thêm một lượng nước thích hợp để khuấy cho bột sánh mịn, thêm 1 muỗng dầu ăn, chiên ra sẽ mềm và giòn hơn. Đổ vào thịt, nhiệt độ dầu là 60 độ, chiên trên lửa nhỏ cho đến khi vàng và giòn. Thịt chiên như vậy vừa giòn vừa ngon, hương thơm hành tây, người lớn và trẻ em đều thích ăn.